ไม่ใส่หายเลยมันหายชัดถึงชัดตากัดเลยกัดnhư này ấy cầm như này ấy cầm như này nó mới cắt như này lâu lắm không cắt rồi sao uống nước hả? Cắt nữa. Với con này cắt được. Là đai một tụi nó cho lắp rồi mà mày cho lắp cho nhà mang à
lao phải cái gì nó lao phải giờ con lao phải cái năm thật ngày ba lần nhà cái người khoan về ngày quảng tuấn lao rồi phẳng bơi chắc đủ cơm rồi á chắc buộc đi gạt đi tí tối đấy làm tí tối làm thì giết được ô gặt nhanh nhanh ô gặt nhanh đi làm chậm quá thì không hết được làm cái gì phải làm nhanh nhanh bảo rồi được một cùm rồi đẹp lắm cháu con hồng cắn dầu tí rồi nó ngắn bà hết ngắn đi làm mà
cháu hôm nọ đi tìm anh có thấy không? Thấy ở đâu không? Không ba, không thấy. Cả đứa anh ở đâu rồi? Thì làm sao mà tìm được mà tìm thấy nhỉ? Không biết đi đâu. Mấy hôm nữa cháu mới đi tìm nữa. Phải cố gắng tìm đấy. À. Anh chẳng chạy tay. Mình biết để nó tìm đi tay. Cháu mặc. Cái chuyện sao không lái còn nó được. Mua bộ. Ok. Khoai để cho con. Mà đi múc cố mà đi tài gì cả. Tránh chăm thì mấy đôi cô đi băng mình phải nhọi chi. Nè em bắt đi này. Để thao chai mình đi lưới lăng còn sang nòng. Làm này. Đây ý. Đi thế nào? Con cu ấy phủ theo lão. Cô này to hết đấy. Phụt nào. Dạ có rồi. Ok cái Riêng này. tí lu. Từ đó. Cái trắng này. Nôm. Xong chưa? Phải. Kia là tí chạy.
đi đấy. Đây thì cắn cắn này chứ. Làm thực tại phát giáo không bị thuộc. Nói cho nó là thành thứ. Lên trong nàng người muốn đi cái cục chỉ nhúng hả đây đi vô chơi chum lại anh làm này mấy chị lấy đi chắc thì ăn hàng gì đang có đảng chạy nhúng biểu làm bài ở đạm con nhiên của Hồng đây ô nắng cầu đi hàng cầu muộn rồi chắc cháu đi về thôi. ở đây ăn cơm Cháu đi về còn xếp lợn gà nữa. cơm xong về Cháu đi về đây. mệt quá may mới có đôi cháu về giúp gặt nhưng là không nếu không thì cũng hết được mệt quá
chắc là sẽ đi vào được đến cái chỗ đầu lên này này. Còn cái đất đỏ này thì chị của anh mình ấn này. Đấy thì mà nếu xe vào được thì điều chở cái loại đá thải không thể vào đến không thể vào đến khu này được. Cố lắm thì lùi lên thì phát đến vào là đến phải đến được đây, phải đến được đây thì đấy, cái này bây giờ bảo là nếu như là đưa xi vào thì ngoài kia nó gãy hết, sợ nó gãy đôi cái đường bê tông ra ấy. Nhìn thấy không? Nhìn thấy mình được không? Bữa áo kia. Chảy nước. Chị ơi, chị ơi, chị ơi, chị ơi, sao đây?
Sao đây? Thì sao đây? Này nó bị say nắng rồi. Tỉnh chưa? Tỉnh thế nào? Ơi. Rồi. Làm sao đây? Nào. Nào. Đây nào. Đi đâu về mà nằm đây này? Bị làm sao đây? Hả? Nào. Sao đây? Bị sao đây? Say nắng à? Hả? Uống nước nào, uống nước nào, uống nước nào. Đi đâu về đây? Hả? Đi đâu về nằm đây? Em đi lên trên nương. Bị say nắng à? Hôm qua gió quá. À. Nào, đi đâu về mà say nắng nằm đây? Lên hôm mẹ chồng gặt xong rồi hôm qua gió quá. Mà tính giờ có đi về được không? Chắc tí chị khóc về thôi. Rồi để em đi lấy xe đèo chị về nhà, còn đây sao? Nhà chị ở trên núi kia cũng hơi xa xa đấy. Được rồi, thế để em Chị khóc về được. em lấy xe đèo chị về. Đi. Thôi chị khóc về được mà. Rồi, để đây, đứng đây đợi em quay xe đã nhá. Đây, cầm đây. Khóc về được. Thôi em đèo chị về một đoạn. Lên xe được không? Ngồi được không? Chị mang gì cho? Ngồi vững nhá. Được mà. Sắp đến rồi. Chị ở đây với ai đấy? Chị ở đây mình thôi. Có đứa em nhưng mà nó đi học. Em vào nhà uống nước đã. Thôi em đi về luôn đây. Em về em còn đi làm nữa. Thế chị cảm ơn nhá. Rồi. Đi đây. Em về nhá. Cảm ơn.
Đấy.